nổ và Kobe lên bảng số Combaran được dành cho các chàng trai ở Spicy. Nhưng Hauser bảo rằng là tôi đang muốn sấy tất cả những thành viên còn lại còn đứng trong cuộc Baron kia. Mickey quay ngược trở lại, anh ta có ngôi máu. Chelsea đang thể hiện rằng là mình quá khỏe và đó chính là một pha quét được 3 điểm hạ gục dành cho bên phía Spicy và double kill dành cho Manza trong tay của Sengert. Đó là một pha quét sạch không chính thức, bởi vì trước đó thì Double và Biofrost đã lên bảng đếm số rồi. Nhưng tuy nhiên thì đó là một cái thành công nho giá là không để cho lắm. Nếu như nó quét ngang con Baron thì nó sẽ là rất đẹp. Biersen đứng phía bên ngoài, anh ta rất khó khăn trong việc là chọn vào một cái mục tiêu nào đó để dồn sát thương, bởi vì dù sao có quá nhiều những mục tiêu để dồn sát thương trong tình huống đó. Cho đến khi mà Honzer vào, khi mà anh ta và Honzer cùng nhau dồn sát thương thì đó mới là những cái thời điểm để họ có thể chia sẻ cho nhau những điểm hạ gục và xóa sổ đi những cái bổ lợi Baron trên người của đối thủ. Và đó mới chỉ là được 3 mà thôi, vẫn còn trên người của Milky những cái bổ lợi đó. Và thêm một người nữa hình như là Tracy đúng không? Tracy còn sống đúng không? Chắc chắn. Đúng là như vậy. Và ba bổ lợi đã bị xóa đi, vẫn còn 2, họ vẫn có thể đẩy được bằng cái bổ lợi Baron đó. Nhưng thật sự Double Leap nên có những cái tình huống mà chơi chậm lại, hoặc là anh ta nên giữ vị trí đi. Bây giờ khi mà trên người chưa có khăn giải thuật, tôi cá là Senkers anh ta sẽ dùng mọi thứ để lao vào người của Double Leap. Double Leap nên có một vô thôi thì Double Leap anh ta cũng sẽ phải mà số như vừa nãy. Bây giờ khi mà trên người chưa có khăn giải thuật, tôi cá xạ thủ bên phía T-Summit thực sự là không được gây ra quá nhiều sát thương ở trong trận đấu này. Thì đã pha tranh rồi, đã bốc hơi trước đó mà. Bên phía T-Summit chỉ còn có 3 thành viên tranh chấp đi Combaran đầu tiên mà thôi. Nhưng thật sự là chúng ta có lẽ cũng sẽ phải cần dành những cái lời khen cho Rexha tại Chelsea. Anh ta đấu trừng phạt với cả Skarner trong tay của Svenkrem vào thời điểm đó. Và giả sử nếu như mà anh ta là người trừng phạt sơ sẩy một chút xíu thôi thì thực sự cái pha tranh tại khu Baron đó, tôi thì rằng Team Summit sẽ là những người có quá nhiều lợi thế hơn, bằng việc là từ đầu đến cuối pha tranh Biersen là người liên tục đứng ngoài nhổ những cái năng độc của mình. Và nếu trận đấu này mà sân khấu dựng ra, nó đang bắn, nó đang nhằm vào Senkers và có cả một nét vẽ nữa, nhưng nó là không đủ sát thương. Svenskeren có khăn giải thuật, anh ta ngay lập tức giải ra, nhưng bọ cắn là quá đau. Senkers có điểm hạ gục thứ 9 của mình và họ đang đẩy vào khu vực đường giữa. Senkers hoàn toàn sống trong tình huống đó, Biersen ra nhưng không thể đuổi kịp những cái tốc độ mà Senkers đang có. Và tôi đang nói dở, nếu như Spicy thắng trong trận thi đấu này thì cục diện bảng đấu tử thần này nó sẽ đúng với cái tên gọi của nó thật sự tử thần. Ai cũng có thể bị ngã gục tại bảng thi đấu này. Và người mà ngươ bất lợi nhất thì có lẽ là Royal Never Give Up, khi mà họ đang nhìn thấy những người còn lại đang tự tàn sát lẫn nhau. Royal Never Give Up hiện tại họ đang có được cho mình đó 2 chiến thắng. Nhưng ngày thi đấu hôm nay nên nhớ rằng trận thi đấu cuối cùng là có sự ra quân đến từ hạt giống số 2 của LPL trước hạt giống số 3 của bên phía LCK Hàn Quốc là Samsung Galaxy. Giả sử như tôi chỉ giả sử đấy nhá, trận đấu này mà Spicy chiến thắng, Royal vẫn chưa thể nào mà thở phào nhẹ nhõm được. Nói chung là họ sẽ có một ít cái gì đó gọi là ngươ bất lợi thôi, khi mà họ là 2-0 và tất cả những người lại đều là một đều. Và không, thậm chí là team Summit mà thua trận này sẽ là 1-2 cơ. Wunder liên tục dính nhưng không chế, anh ta bị hóa đá lên bảng đếm số, nhưng nó vẫn sẽ không là gì quá to tát cho bên team Solomid cả, bởi vì thời điểm hiện tại đây họ đang phải co cụm vào để phòng thủ ở tất cả những đường vừa bị đẩy. Họ bị mất đi quá nhiều trụ sau một cái tình huống mất đi con Baron đó, và thậm chí cái tình huống solo kill tại khu vực hang rồng mà Svenskeren mặc dù đã bấm khăn giải thuật để thoát ra khỏi tình huống anti trói buộc, nhưng anh ta vẫn bị dính ám ảnh kinh hoàng đến khi lên bảng đếm số thì thôi. Rất bọ cắn rất là đau, cộng thêm cả cái mặt nạ đã đầy kia đốt theo thời gian lên người của Skarner trong tay Svenskeren nữa. Thật sự thì tôi mới chỉ thấy bây giờ mới có 2 cái khăn giải thuật đến từ Svenskeren và Biersen từ đầu trận đấu giờ thôi. Double Leap thì anh ta đang để chống một ô đồ của mình và không biết anh ta sẽ cần bao nhiêu thời gian để có được khăn giải thuật đó đây. Nhưng hiện tại thì đang là một tình huống team Summit tiến thẳng vào con rồng nguyên tố thứ 3 trận đấu này. Chelsea có trừng phạt, có đào hầm, anh ta không băng vào và đó là rồng nguyên tố núi đá dành cho team Solomid. Ăn thành công, rút về cũng thành công, không có những điểm hạ gục và không có giao tranh xảy ra. Nhưng rõ ràng thời điểm hiện tại ở đây thì team Solomid họ đang rất cần thời gian để kéo dài trận đấu này ra đủ để cho những cái vị trí quan trọng. Đó là Double Leap, anh ta phải có được cái khả năng tự sống sót cho mình cái đã, và thêm những cái khoảng thời gian để cả Honzer và cả Biersen phải có được cho mình những lượng trang bị tiếp theo. Thì hiện tại đây khi mà Double Leap, một trong những cái mũi tấn công bên phía của team Solomid đã không được bắn rồi, thì rõ ràng là Honzer và thậm chí là cả Biersen sẽ cần phải làm rất nhiều thứ để có thể có được cho mình cái trận chiến thắng này. Về nhà mua kiếm BF, không có khăn giải thuật ở phút thứ 34 của trận đấu này kiếm đến BF từ với cả Jin khăn giải thuật là hòa tiền, là trong bằng tiền. tay của Double Leap.
Không, nhưng ý tôi là anh ta sẽ cần phải có món đồ đó để chống lại khả năng làm vậy, tức choáng. là anh ta đã đủ tiền nhưng anh ta quyết định là Đúng vậy. tôi sẽ không cần cái món trang bị đó. Và đây là Bjergsen bắt vào Mickey và bắt thành công là đằng khác, thậm chí chiêu cuối của Spenskeren cũng đã được sử dụng trong tình huống đó. Và Mickey lên bảng điểm số thì thậm chí cũng nhắm mắt xuôi tay, nhưng có nhắm mắt xuôi tay được hay không khi mà lúc này đây cả 5 thành viên của team Summit đang tiến băng vào trụ 2 ở khu vực đường giữa và nhát đạn thứ tư nó tiện luôn cái trụ này xuống dưới mồ. Đây chỉ là lý do tại sao mà hạt giống số 3 của châu Âu Spicy đang gặp rất nhiều khó khăn ở cái vòng bảng D này. Đó là do bọn họ mắc những cái lỗi di chuyển. Họ luôn luôn tự tạo ra những cái lỗi cho chính bản thân mình. Nhưng thời điểm hiện tại đây, khi mà anh ta nằm xuống, ngoài cái việc trụ mất đi thì cũng không có quá nhiều những cái gì đáng lo lắng cho lắm, bởi vì không có những cái mục tiêu lớn để cho bên phía của team Summit có thể khai thác được vào cái điểm hạ gục đó. Và họ đang muốn khai thác vào Senkers. Khai thác thế này là chuẩn này, bởi vì đó là một sân khấu tuyệt vời. 4 viên đạn, 4 buổi trình diễn đều diễn thành công. Và Senkers, một cái vé khá đắt khi mà mạng shutdown của anh ta lại nhắm vào Bjergsen, một người đang rất cần những cái lượng trang bị cuối cùng để lên mũ tử thần Rebellion cho mình. KDA của Bjergsen đang 732, thực sự rất khủng khiếp với 348 chỉ số lính ở trong trận đấu này. Anh ta hiện tại chỉ có farm thua so với những gì mà Ezreal tại Kobe đang sở hữu là 363 chỉ số lính mà thôi. Cũng còn may cho người chơi đường giữa Spicy, đó là anh ta có thể hồi sinh trở lại cùng với thời điểm mà có sự xuất hiện lần thứ hai đến từ Combaran kia. Rõ ràng là khi team Summit phải đối đầu với cả một Kennen đang có 3 món rưỡi trang bị khả năng gây sát thương lớn như này, họ sẽ không đời nào dám tự tin tiến thẳng vào Combaran thứ hai nếu như trước đó không có lợi thế, một là về tầm nhìn và hai lợi thế mà nhân sự. Nhưng có một cái nhưng ở đây, đó là trong cái tình huống vừa phải nằm xuống của Senkers, anh ta đã tự bấm đi cho mình cả tốc hành cả tốc biến. Đó là một cái điểm rất quan trọng. Rõ ràng Doublelift anh ta sẽ cực kỳ an toàn, cực kỳ an toàn trong cái pha giao tranh sau nếu như họ buộc phải băng vào nhau ở cái hang Baron đó. Và Doublelift anh ta sẽ không ngần ngại để có thể xả ra cái lượng sát thương lớn nhất có thể khi mà anh ta đã trang bị cho mình nó thành cái BF. Như vậy thì chúng ta mặc dù vừa chê xong nhưng tự nhiên bây giờ nó lại thành hay. Bây giờ nó lại thành hay khi mà cái pha như thế này này, họ sẽ rình rập ở hang Baron. Nói vậy thôi chứ thực sự là nó cũng khá là nguy hiểm, bởi vì là ngoại trừ cái áp chế đến từ anh là Senkers thì vẫn còn bạo sấm sét mà. Một tiếng kích hoạt linh giáp ra ở khu vực đường giữa này. Mickey tiếp tục là người chọn, anh ta lên bảng điểm số ngay. JCS tung được 2 người, bị xe tốc biến đi, có giải thuật Under làm choáng được 3 thành viên. Sprenkren lên bảng điểm số ngay lập tức, và tôi đang thấy ở bên ngoài kia Senkers cả Kobe vẫn đang được xả sát thương, nhưng JC đã bị giữ lại bởi linh giáp cũng như cả chuyên tâm đến từ Biofrost. Một sân khấu diễn, còn một viên đạn nữa và anh ta tạm thời không tìm được vị trí đứng đến từ Kennen trong tay của Under, và đó pha tranh 2 đổi 3 rất lời cho đại diện đến từ bên phía của băng Mỹ. Họ muốn ăn con Baron này. Ê, từ từ đã, ăn Baron này thì ai sẽ là người chống chịu sát thương đến từ Baron đây khi mà Under vẫn còn sống. Anh ta có tốc độ sấm sét và có thể lao vào đây bất cứ lúc nào. Ăn được. Và ăn rất nhanh là khác. Tôi đã đánh giá quá thấp lượng sát thương đến từ Bjergsen khi mà anh này liên tục xả nanh độc vào con Jun ở bản đồ, và nó đã ngay lập tức bị dính độc cho đến khi nằm xuống. Và hãy xem lại pha giao tranh, một tình huống bắt thẳng vào Mickey trong tay của Spenskeren rất mẫu mực và chính xác của người chơi đi rừng của đội tuyển Bắc Mỹ. Họ ngay lập tức ngăn cản được một cái con bài mà có rất nhiều lượng hiệu khống chế, đó chính là Nami. Và ngay khi mà Nami nằm xuống thì Doublelift với việc là Senkers không thể bắt vào mình được nữa, anh ta có được một cái góc bắn nó là quá đẹp. Đúng, anh ta bắn góc đó tôi hiểu, anh ta muốn nhắm vào Ezreal, rất đáng tiếc. Nhưng Ezreal anh ta nhảy vào một cái vùng tối quá nên là không thể nào bắn được tiếp nữa. Thật sự thì đó pha tranh mà lựa chọn mục tiêu rất là hay đến từ Scanner tại Sprenkeren. Nếu như anh ta mà cố chấp trong việc muốn bắt và xạ thủ và phát xử đối phương, thật sự là để cho Nami ở vào thời điểm phút thứ 37 đổ đi này mà vẫn còn sống được, anh ta sẽ liên tục sử dụng chiêu của mình, cũng như là có đóng góp vô số những cái thủy ngục và cả khả năng hồi máu lớn nữa. Anh ta đã có hòm bảo hộ, thậm chí là có cả dây chuyền Iron Story nữa, rất nhiều đồ để cho anh ta mà sống. Thời điểm hiện tại đây, lượng trang bị trên người đã là 30% thời gian hồi chiêu rồi. Anh ta sẽ liên tục hồi máu, liên tục thủy ngục và thậm chí là liên tục búp ra những cái lượng sát thương bằng cái ước nguyện tiên cá của mình. Không sao, đó là một pha giao tranh thành công cho team Summit. Họ có được Baron, họ bắt đầu khai thác những lợi thế từ bộ lợi mang lại, và họ có được trụ thứ hai khu vực đường dưới. Kobe đang ở đây, Kobe nên lùi vào trong nhà đi thì hơn. Một phát đạn thôi, chưa phải viên đạn thứ tư, mà Kobe đã hiểu được vấn đề rằng là mình không nên hổ báo nữa. Gần 600 sát thương vật lý từ phát đạn đó đến từ Jin cho tẻ Doublelift, và nếu như nó phát đạn thứ tư thì nó sẽ gây thêm lượng sát thương dựa theo lượng máu đã mất của bạn nữa. Thì xạ thủ đến từ Spicy nên cẩn thận trong những tình huống anh ta đứng trong tầm gây sát thương đến từ nghệ sĩ tử thần của anh chàng Doublelift này. 14 giây nữa
thời điểm xuất hiện của con rồng ngàn tuổi. Hiện tại thì team Summit hình như là họ đã hết bùa lợi Baron rồi thì phải. Mới ăn mà sao hết nhanh thế nhỉ? Honzer vừa nằm xuống, không thể tính vào Honzer được. Đây vẫn còn đây. Và thậm chí nó còn đến nửa thời gian 1 phút rưỡi nữa cơ. Nó là một khoảng thời gian cực kỳ đẹp để cho team Summit có thể ép cái tầm nhìn tại khu vực đường dưới và dần dần băng ra. Cái con rồng ngàn tuổi kia đã có lao vào từ chiêu cuối của Mickey. Anh ta chối được vào double flip rất hay, nhưng sát thương từ cô bé chưa bao giờ là đủ, bởi vì linh giáp trong tay của Biofrost là một cái gì đó khiến cho lượng sát thương của những pháp bắn thần bí bị giảm đi rất nhiều. Under, anh ta muốn bọc bên cánh. Mặc dù là Kennen vẫn chưa hồi lại cho mình phép bổ trợ tốc biến, nhưng anh ta đang có cho mình hành trang, đó chính là một cái đai lưng hashtag, vẫn có khả năng gây đột biến bằng một tình huống sử dụng đai lưng kích hoạt lên, cộng thêm cả chia cuối vào trong lòng đội hình của team Summit. Quay trở về ăn đi cái tháp tinh thể kia và ngay lập tức họ tiến hành ăn thẳng vào con rồng ngàn tuổi đầu tiên của trận đấu này. Tôi đang chờ vào tranh máu lửa xảy ra ở đây và có vẻ team Summit nhận ra rằng cũng hơi nguy hiểm khi tiến vào khu vực chật hẹp này. Họ có thể làm được, đã có xa lầy nhảy ra đến từ bên phía của BXN. Một sân khấu tuyệt vời của double flip khi mà vị trí này là không thể bị xâm phạm vào. Honzer còn chiêu cuối, anh ta chỉ chờ một ai đó lao vào con rồng này mà thôi. Và chưa có chiêu cuối của Honzer nên sử dụng nó đi. Trừng phạt thành công đến từ Spenskeren. Con rồng thứ 5 mang theo hiệu ứng của rồng gió và rồng lửa sẽ giúp cho team Summit thổi bùng lên ngọn lửa chiến thắng trong trận thi đấu này. Họ sẽ đẩy thẳng vào cái trụ thứ 3 bảo vệ nhà lính ở khu vực đường dưới này với bùa lợi rồng ngàn tuổi dành cho cả 5 thành viên. Trong cái bối cảnh mà tôi đang thấy thế lính ở đường trên đang cực kỳ ủng hộ cho nhà vô địch của LCS khu vực Bắc Mỹ phá đi cái trụ chỉ còn có 1/3 cây máu khu đường dưới này là một điều gì đó nó quá đơn giản. Với phát bắn thứ 4 đến từ Jin trong tay của Double, họ có được cho mình cái trụ bậc thềm và họ đang muốn có cả cái nhà lính đầu tiên tại khu vực đường dưới này. Lượng sát thương trả vào trong tay của Kobe và thậm chí là cả Senkert là rất nhiều. Hai họng súng chủ lực đến từ bên phía của team Summit là Bjergsen và Double đã ngay lập tức phải lùi về, và họ tốt nhất là nên về đi. Không sao cả, có được cái trụ bậc thềm thì cái nhà lính ăn lúc nào mà chả được. Họ nên về trang bị những cái trang bị cuối cùng của mình. Nên cẩn thận, bởi vì là cái món trang bị mà Kobe sở hữu trên người nó không phải gương vô danh, mà thay vào đó huy kiếm thì rõ ràng những pháp bắn của anh ta sẽ đau hơn rất nhiều so với việc là anh ta sở hữu một món trang bị giúp cho bản thân mình có thể đảm bảo an toàn hơn. Double anh ta không muốn bất cứ một trang bị phòng thủ nào trên người và tự tin khoe cá tính với việc cầm thẳng ra một cái cung xanh phách 1. Còn trong khi đó, mũ tử thần Rebellion đã có trên đầu của Bjergsen, đã có giáp hồi sinh để giúp cho Spenskeren tự tin hơn trong những tình huống có linh giáp của Biofrost để băng thẳng lên vào đội hình của đối thủ. Và vẫn chưa đủ trang bị dành cho người chơi Honzer. Không sao, tôi cảm giác lượng sát thực Honzer vẫn là cực kỳ lớn trong những pha giao tranh. Tôi đánh giá rằng cái vị tướng Rumble này đôi khi bạn chỉ cần có trượng pha lê với cả mặt nạ thôi mà bạn vẽ đẹp cái chiêu cuối là sát thương bạn gây ra nó là cả tấn rồi. Lượng sát thương từ chiêu cuối mưa tên lửa của Rumble đôi khi nó cũng có thể được xếp vào dạng sát thương hơi bấc một chút xíu, mà thậm chí là kể cả bạn đốt đối phương không đau, bạn có thêm khả năng làm chậm nó quá là ghê. Mà khả năng làm chậm đến từ chiêu cuối của Hauser mà kết hợp với cả kỹ năng chướng khí xa lầy của Bjergsen nữa, thật sự nó sẽ tạo ra một cái vùng quá là nguy hiểm, mà cái độ cơ động Ezreal cao đến mấy chăng nữa nó cũng sẽ trở về con số 0 thôi. Rồi ôi, cái linh giáp trong tay của Biofrost thậm chí mà tôi nhìn thấy nó cũng đã là có vẻ là lớn rồi đấy, khi mà anh chàng này đã trang bị cho mình thêm vào đó một trang bị. Tôi nghĩ rằng là Double sẽ rất thích, đó chính là cái lư hương sôi sục trên người của mình kia. Đang ép tầm nhìn ở cả đường trên và cả đường giữa. Team Summit đang muốn đánh một cái bài, đó là chúng tôi thiên về tầm nhìn hơn. Bên phía của đội tuyển Spicy đang bị ép vào một cái tâm thế là phải tự gom người vào để thủ những cái lượng quái vật đẩy vào. Và vì không có tầm nhìn, họ không dám di chuyển băng ngang qua chính cái rừng của mình. Và những cái lượng quái vật đang bị đẩy vào đường trên và đường giữa sẽ khiến cho họ không có được cái lợi để đi vào cái khu vực mà hang Baron xác hiện ra thế kia. Đối phương có Skagner, mà nếu như bạn tiến vào những khu vực không có bất cứ một tầm nhìn nào thì tôi nghĩ rằng sẽ không có cơ sở để cho những thành viên bị áp chế đến từ cái kỹ năng giam cầm của Spenskeren tạo cho một con đường sống. Và tôi thấy rằng bên phía của Spicy bây giờ mới chỉ có một khăn giải thuật thế này, tức là áp chế đến từ vị trí của Skagner sẽ có nhiều tác dụng hơn so với cả áp chế đến từ Manza tại Senkert. Có lẽ là họ sẽ muốn rằng là Nami sẽ là người phải đóng góp cái trách nhiệm là giải thuật đi cái chói đó. Có giải được không? Tôi không rõ nhưng chắc là giải được mà thôi. Và đây Spenskeren chặn đầu quái vật đường trên. Một lượng quái vật lớn đã được Honzer đẩy vào và họ ngay lập tức di chuyển xuống cái nơi đó. Cái nơi mà Honzer di chuyển rất là hay. Cái nơi mà Honzer có thể đục thẳng cái trụ này. Honzer đã mua cho mình
cái bình thuốc để có thể đục nhà nhanh hơn. Lao vào đó là Wunder, lượng sát thương trả vào của WF là 1 tỷ và họ giờ ngay lập tức tiến Wunder lên bảng đếm số và không cả kịp bấm đồng hồ cơ. Và đó là những điểm hạ gục tiếp theo dành cho bên phía của đội tuyển Team Solobit. Họ băng lao vào, họ có được luôn cái bậc thềm đường trên và họ có thể kết thúc trận đấu tại đây khi mà hai cái sát thương phép chủ lực đã biến mất rồi. Không còn vị trí của Maza cũng như không còn kỹ năng chiêu của bão sấm sét đến từ Kennen trong tay ở chàng Wunder kia. Trong khi Team Solomid vẫn còn đầy đủ cả 5 thành viên cực kỳ khỏe mạnh như này. Họ băng thẳng vào với linh giáp tất cả các thành viên của mình đang sấy nấm mồ hư không. Chelsea không đào hầm được bởi vì đó là kỹ năng W đến từ Cassiopeia trong tay của Biersen. Mặc dù Biersen đã đến số nhưng cái trụ bảo vệ nhà chính thứ hai còn lại này nó không thể nào chạy đến đâu được cả. Tiếp tục là sấy, Mickey lên bảng số, Kobe cuống bắn với sự bảo hộ đến từ Rek'Sai trong tay CC. Bắn là đau nhưng những phát đạn đến từ W đang tỏ ra là khủng khiếp rất nhiều. Và đây sẽ chính là một chiến thắng được dành cho nhà vô địch của LCS khu vực Bắc Mỹ. Như vậy là đã không có bất ngờ xảy ra. Sply vẫn chưa thể nào có được cho mình bất cứ một trận chiến thắng nào cả. Và đây là thời điểm mà Sply 0-3 rồi. Lượt về dẫu cho họ có thắng được cả 3 trận tí chăng nữa thì con đường đi tiếp của họ vẫn đang là rất bé. Và thậm chí để mà thắng được cả 3 trận trước những Royal Never Give Up rồi trước những team Solobit thì tôi có vẻ như là đấy là một điều bất khả thi cho Sply. Và tôi xin mạn phép dự đoán trước đội đầu tiên chuẩn bị phải về nhà tại chung kết thế giới chính là Sply. Có lẽ sẽ là Sply rồi. Thật sự là bạn chỉ được đấu có 6 trận đấu để giai đoạn vòng bảng thôi và bạn đã thua đến tận 3 trận đấu rồi đến cơ sở để bạn có thể tiến vào vòng trong. Thật sự rất khó, nhất là khi Sply đang góp mặt ở trong bảng đấu tử thần với quá nhiều những con vật đến từ khắp các khu vực khác trên thế giới như này. Chúc mừng cho chiến thắng của Team Solomid và tôi cũng sẽ hơi chia buồn một chút xíu cho bên phía của các thành viên Spicy khi họ đã thi đấu rất là quá hay ở trong trận đấu rồi, đặc biệt đó chính là Maza trong tay Senkert nữa. Nhưng bên phía Team Solomid đã có những cái màn phối hợp với nhau cực kỳ tốt ở đoạn cuối trận đấu bằng việc sử dụng liên tiếp những bộ kỹ năng đẹp đến từ cả Double Lead cũng như là cả chiêu cuối từ Hauser. Trận đấu này là trận đấu thứ 5, chúng tôi vẫn còn có thể truyền đạt quý các bạn thêm một trận đấu cuối cùng nữa. Và đó một trận đấu giữa hạt giống số 2 của bên phía khu vực Trung Quốc hiện tại đang thắng 2-0, Royal Never Give Up và đại diện số 3 của LCK Hàn Quốc, Samsung Galaxy. Và chúng tôi sẽ quay trở lại ngay khi trận đấu đó được bắt đầu. Of 3 to 4 unanswered kills and 3 to on you instead of, playing that slow methodical pace. Recognizing that you have an advantage at that stage of the game and being willing to just play with that. Put your hand in the cookie jar, get slapped out. I mean, we see the inexperience of Splice. Young players, we talk about a promotion tournament, 2 worlds, crazy, route they've taken, but they show here late game they just didn't have it in them. Too often the individual players that make mistakes, and as a team they fell apart. And that's just where you see the experience, the training, and you see what some of these absolute top teams do have, which is the coolness in the late game to bounce back, get the picks, and win. Right, and it's 2 games now for Splice where they were winnable games. Their match against Samsung, this match here against TSM. Splice with, 3 months more experience, maybe even less than that, could have been a 2-1 team right now in groups. Yeah, but at the same time, it's 2 games where also Sankooks has absolutely gone off in the mid game. I mean, the Cassiopeia game that we saw on the day number 1, now this game on the Malzahar being able to pull out. I think that is a hugely, that is a bright sign for this Splice lineup, because in the European LCS, this was a guy that, historically fell down very far behind in lane and wasn't able to climb out some of those holes. Now against Bjergsen, able to have a pretty classy game. Yeah, he's definitely become the best player on this team if you look at just this tournament alone, because he's been playing so well. But he needs the rest of his team now around him to step it up as well. We can't have these individual mistakes. Full credit, though, to the opponent, Team Solomid. What a great late game from them after they fell behind, after Doublelift got caught so often. Didn't happen the last 15 minutes. He stayed really far back in team fights. There were no summoners on the Malzahar to catch him, and therefore they managed to win. And he actually went from being 0-3 to 6-3 in these late game fights. So Doublelift found what it took to get himself back in. TSM got the comeback as well. Well done to them, now improving the 2-1 on the group stage, and now for another win on the board, we're going to send it down to Shocks for a perspective from Doublelift. Thank you so much, guys. And he's joined by Doublelift here. Doublelift, very tense game, very strong late game for you guys. Where did it turn around, you think, for you? Well, Splice didn't seem to really know how to close the game with their lead. I think mostly, I mean, it's just true.
They should have won. But like their Malzahar was extremely fed, but he was split pushing in the side lane instead of grouping up and forcing fights on mid. I feel like at any point he could have just flash ultied Cassio mid. So I think like just by stalling out the game, I got caught too many times as well. But just in general, us stalling out the game, their team comp doesn't scale very well because Ezreal gets outscaled by Jhin, and I'm pretty confident in my late game team fighting with Jhin. Also, I feel like Skarner is just like really good against uncoordinated teams. We just got a lot of picks with Skarner as well. That was not a good game. That was not a good game. Well, it's important for you guys looking forward to see what went wrong there exactly, and I like to hear that you're kind of owning up to it because you have some very big matches coming up. Of course, that RNG rematch next week comes to mind. What is the biggest thing you have to clean up, you think, going into those important games? Well, this game actually, I'm not sure if anyone knows, but Soren's extremely sick. He can't talk, so I kind of lost my other shot caller. We lost our other shot caller on the team, so it's really hard for us to like lose a voice, especially one as vocal as Soren. And I hope he recovers and I'm able to focus more on my own individual play. I know I got caught a lot. That was really embarrassing, but yeah, it's just like, I don't know, Vincent, he also like dying early in lane is a really it's a big mental hit, and so like just trying to get the team back to being coordinated without another shot caller on the team is really, really difficult. I think in the next week we'll just play more clean early game, and hopefully Soren will have his voice back, so I'll be able to play a lot better, and our team will be able to play a lot better. All right, well, thank you very much, Doublelift. To that, it is very important for you guys to get a good performance here. We heard you say in the very opening video, I don't know how much I have left in the tank, which was a very kind of worrying thing to hear. So is that pressure maybe getting to you as well, knowing that this is your shot? Yeah, I mean, this is the biggest opportunity I've ever had to win Worlds, and I'm not going to blow it, so I hope you guys cheer us on. All right, there we go. Doublelift owning up to the mistakes TSM made here, but they still pull out the win, so nothing is lost. Analyst Test, take it away. Thank you very much, Shocks. TSM scraping by in a victory there. You heard it from the man himself, Doublelift on stage. Not a good game. So they're recognizing immediately off the bat that this is not the level of play that they even expect from themselves coming into this tournament. And that's kind of where I want to start. Expectation versus reality for these teams. We talked about Splice being this young team. We expect them to get outlaned. But if they can get to those late game team fights, maybe they swing something. On the flip side, much higher expectations for TSM, and they just didn't come to fruition in those early portions of the game. And while we don't know to what extent Soren's illness is affecting his ability to shot call during the game, the fact that Splice targets the early game junglers, Lee Sin, Elise, takes away the Rek'Sai, and TSM is just unable to actually make anything happen in the early and mid game is really a worrying thing because we just don't that we're so used to them playing early game and just being able to pull the trigger over and over. The only guy that you're relying on is just unable to actually make anything happen in the early and mid game is really a worrying thing because only the late game fights matter. We're so used to them playing early game and just being able to pull the trigger over and over. The only guy you're relying on is just unable to actually make anything happen in the early game so much. Coming back to the drop back touchdown, this is the first time we've actually seen TSM on red side. They've been on blue side the other two games, and we've basically bought with Splice to learn from Sam. Coming back to the first two touchdowns, this is the first time we've actually seen TSM on red side. They've been on blue side the other two games. Final ban is basically bought with Splice. Syndrome from Sam at that point. Coming back to the first two touchdowns with Aurelion Sol disabled. Remember, Aurelion Sol hopefully back tomorrow. So in that situation, you have to ban Syndra, first pick Rek'Sai, and those playmaking junglers are gone. Skarner, sure, he can do certain things, but he's still farming to 6 like we saw from Peanut on Nocturne. So they stifled TSM early, and given that TSM have to play 2 games on the red side still next week and only a single game on the blue side, I'd like to see other teams follow this trend, keep banning the junglers, and hold down Svenskeren, who has been their star so far this tournament. Yeah, I think the focus has to be on complementing Splice on their plan coming in. Yes, TSM, may have some problems with, illness right now, but attacking the early game, denying TSM these early tools that they've been using to snowball the vision into the jungle control was a really good move. And TSM actually still got a lot of those early jungle moves going for those blue buffs that we were counting, but they weren't able to really maneuver like really strong lanes in coordination with the jungle to really make any sort of big moves early. I was a little disappointed with how Splice played the early game. I wanted to see more proactivity out of them and be able to really punish the Skarner. Obviously, Skarner
not being able to make a lot of early game moves, waiting for that level 6. But I think that the big reason why they slowed down is because TSM had such better crab control as opposed to Splyce. Splyce got no crabs in the first 10 minutes while TSM had 4. And that means that it's both spawns of both crabs on both sides, which is a huge amount of pressure for the side lanes, and it just allows you to play that much safer and confident, especially when you have a Skarner on your side that can just easily move in and out of the river and just provide that extra pressure for the lanes. And I think that had Splyce gone for better control, utilizing their laners to get those opportunities, because they had it multiple times, they would have been able to find Rek'Sai behind multiple lanes and punish, particularly Soren or Bjergsen, who actually blew his flash unnecessarily in a bottom fight. He could have been punished so many more times, and we could have seen a good snowball from Splyce. Now that experience for TSM ultimately, well, it was allowed them to pull themselves out of that hole, and that's going to bring us to our replay brought to you by Acer here in the mid lane. A 3-for-2 picked up for TSM plus the Baron. Exactly. TSM, they transitioned into playing off the Fog of War, using that speed to get the pulls. Here it was actually a bit touch and go because they go for the Nami first again, but Bjergsen kites back, he survives, and then Doublelift as well, able to survive, and they are able to chase this down. So yeah, I mean, that crit blowing on the creep, and then the scouting, the Ash arrow shots on the I mean, that's a little painful, but regardless, they're still able to really play that fight out well because of how they are able to, that exhaust from Bifrost really coming in crucial. I mean, there were hiccups for sure, but the exhaust from Bifrost, that was really on point. Stop for Cannon ripping through the team. And in general, it was outclassed in terms of macro, especially in the late game. TSM knew how to win when they got a bit of a sniff. Splyce had control, but just couldn't go from there. Yeah, the main thing they did was create picks with their Karma speed on the Skarner and the Jhin long-range abilities to snare. So it really was a team effort, but player of the game is going to go to Sven Skiren on that Skarner. Doublelift kind of pointed towards it against uncoordinated teams. That's the pick that allowed them to, you know, single people out and turn fights, create the pressure on the map. So ultimately going to him, but it wasn't a pretty game for any of the members really on TSM's side. Definitely true. I mean, they hold themselves to a higher standard, and you could hear it in the interview. All right, well, we've still got one more score to settle today, and we'll be back in just a few minutes as China's Royal Never Give Up and Korea's Samsung Galaxy take to the stage, so don't go anywhere. Faker said that it's okay for Bjerg to call himself NA Faker. Yeah, he deserves that name. He owns the copyright for the NA Faker. What you should say is it's okay for Faker to call himself Korean Bjergsen. Now a battle in the bot lane, a nice bubble. The ignite and the attempt at lane dominance might just work out. First blood for Mickey just in time. 1,500 health left on Baron. Bjergsen picks up Kami, but at least it secured Baron for Trashy. Fight continues. I'm going to Casio. Casio. Just run, Mickey, run, just run. Okay, dead. We can kill him. Nice. Alright, 2 on me. Ezreal super low. You got this. Alright, okay, 1 HP, I'm 1 HP. Nice! TSM complete the comeback! Complete the comeback! Complete the comeback! Complete the comeback!
왕 뭐 통치자 그런 뜻으로 저는 지었는데 뭐 다른 분들이나 뭐 잘하고 불러주시더라고 해서 포기했어요. Welcome back, everyone. You're getting a look at some RNG fans in Chengdu that are getting ready for their final contest of the first week as Royal Never Give Up takes on the Koreans of Samsung Galaxy. A second ago, of course, you heard. Welcome back, everyone. You're getting a look at some RNG fans in Chengdu that are getting ready for their final contest of the first week as Royal Never. Definitely so. Uzi with fantastic numbers already. He's chasing Def though when it comes to the damage percent, but that's also because his top lane does a little bit more on the side of RNG. Yeah, it certainly is, and I mean, Uzi had a completely commanding victory over the Splice lineup. I say Uzi himself because he was pretty much popping off all over Summoner's Rift, and I think that right now when you have a look at AD carries who are performing not only in the laning phase but the damage output in the late game, Uzi has to be rising to the top of people's favorites. Yeah, because he's playing so well with Mata down the bottom lane, it has made RNG honestly favorites going into this game. A lot of people were debating before Worlds started who was the best RNG. Samsung. We didn't know which RNG would show up. We actually didn't know which Samsung would show up either. And one of the players we thought would play is actually now being subbed in. Yep, their support core JJ stepping in for Wraith, and it's funny, if you kind of look at the history of Samsung, when core JJ started playing for them, they started changing their style a little bit, and they started winning matches that they weren't before. Yeah, exactly. They honestly focused way more on the laning phase and the early game when they played with Core JJ. Gorilla had an interview as well where he talked about how Core JJ is actually very strong laning support. And if you've heard the name before, you have never seen him on Samsung, he is in fact the guy who used to play AD carry in North America, who then obviously went back to Korea on Dignitas. He went back to Korea, changed to support here towards the end and played in the regional qualifier. And as we just said before here, much faster pace, much more lane focused. But it wasn't just him changing, it was actually the entire team. So I wonder if it is swapping in Core JJ changes the pick and ban phase as well, or if it just makes the bot lane more focused on laning phase. That's what I really want to know, because right now there has to be question marks around Kuve, who had such a good gauntlet run and was, solo killing Sunday, was so good in these team fights, initiating up on Cannon, and right now is playing a very reactionary role for Samsung, and I think that sets the tempo for the whole game, team. So I want to see him get back on a proactive carry, see whether he can start up these team fights. Yeah, because it really is a big problem for Samsung when they play late game. Back in the regular season in the LCK, they were known as a very late game focused team among some teams like CJ and Jenners and these guys who would play very long games. They would fall behind, they would wave clear for ages and then win a big late game team fight, led by Crown in the mid lane or something like a Victor. But that style only worked against teams weaker than them. Whenever they played the top teams in LCK, they would actually lose, except for one BO3 against the Rocks Tigers, where the Tigers played absolutely disgustingly poorly. So outside of that, it actually never worked against the top teams. And yet here at Worlds, they've been playing that slow style, reactive style, and that's why they've been losing to a team like TSM yesterday, who were much faster out of the gate. And if there is a team you do not want to fall behind, it is going to be RNG, because you can see that right now they're down like 1,600 gold at 10. RNG at the same time, I mean, they're absolutely crushing people in the early game, and they're doing it with very strong laners and good early skirmishes, which we love to see out of the LPL lineup. So Samsung, they better have brought a different style of game, I feel, into this one, because otherwise the early game can get out of control very quickly. Absolutely agree. We've talked about World Never Give Up at the team as if their players play to their best, they're maybe the best team in the world. We'll see these players on your screen right now. Let's run down the starting lineups for these two squads. On the blue side is going to be China's Royal Never Give Up, Looper in the top lane, MLXG in the jungle, Xiaohu in mid, AD carry, Uzi, one of the very best in the world, Mata at support at one time, also a complete champion. We'll see how well they can do with Coach Fly behind them. And on the red side of Summoner's Rift, it is going to be Samsung Galaxy. Of course, their top laner is Kuve, their jungler is Ambition, who finally made it to Worlds. Mid is Crown, AD carry Ruler, support Core JJ, and Coach Edgar. We will be getting into the game in a little bit. Core JJ going to need a little bit more as he prepares for his first game here at Worlds, so has to make sure his settings are all proper, hearing that his mouse is not working the way he intends it to, so hopefully very soon we'll get this one. Yeah, what a game he gets to start with. Here's Uzi and Mata, who's been playing really, really well so far. Enjoy that bot lane. It really shows a lot of confidence, though, in Core JJ and his laning with Ruler down in that bottom lane, because clearly Samsung felt like they needed to do something to try and get an advantage down there. We will most likely see a range support coming. He's a very good mage support player, and he focuses a lot again on that early game.
And I think that, you know, going up against Mata is going to be a good challenge for Core JJ because Mata's already played one melee and one range support and did the exact same thing in both games, was able to get early kills, then rotate around the map and have great impact as the game progressed. So, you know, big challenge here. But RNG is playing around their bottom lane, so it should be a predictable style. It should be something that Samsung can identify, because right now I think like Xiaohu is under 50% kill participation, Lupa's just as low. There are 3 members on this team that are just playing around all the action. Yeah, it's always such a funny stat, kill participation, because you want to be like, Lupa, you're not doing anything, you know, low kill participation, but it's because his bot lane is getting solo kills, you know, early on, so we can't really fault him too much, but it does really show how impactful they've been on the bottom side, and with the jungler joining makes it even harder. But that's the good freedom for RNG. Right now, they can actually pick other lanes to camp for if you are, you know, MLXG, if you are Mata who can roam, because you don't have to actually focus on that 2v2 too much. You don't need to help them. They're doing fine on their own. Absolutely agree, and we are now getting ourselves into... Mình lấy chào